Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế đến, nhà tôi có một siêu thị nhỏ. Tôi nghĩ cả gia đình có thể cùng nhau sống sót đến cùng. Nhưng bà ngoại lại lấy cái chết ép buộc ngăn cản cả nhà ăn đồ ăn. Mỗi ngày chỉ đưa một cái bánh quy, ngày giải cứu không chắc chắn. Phải tiết kiệm. Sau đó gia đình chúng tôi canh giữ rất nhiều hàng dự trữ. Sau đó vì đói mà chết, bà nội độc chiếm số đồ ăn đó rồi ngồi đợi nhà chú nhỏ đến. Họ dùng hàng dự trữ của nhà chờ chúng đến tôi. khi quốc gia giải Hôm cứu. đó mở mắt, gia đình ba người chúng Trở tôi. lại Ngày đầu tiên trời bắt đầu mưa to. Bố tôi lau nước mưa trên mặt và nói: "Mẹ ơi, mẹ lo lắng cho em trai con như sẽ vậy. đưa mẹ đến chỗ đó ở 2 ngày. Thằng nhóc thối này, tiếng sấm to như vậy mà mày vẫn ngủ được à?" Tai của tôi bị bà nội véo, đau Con ngơ đớn ngác khiến tôi ở đó bật làm ngồi gì? dậy. Bố mẹ mày sắp về rồi, mau dậy đi chuyển đồ cho tao nhanh. Giống như mẹ mày một người vợ lười biếng. Chẳng lẽ còn chờ bà già như tao đây đi làm sao? Tôi được tái sinh. Bà nội thấy tôi bắt đầu dậy, hừ một tiếng, đứa con mà con đĩ kia sinh ra đúng là vô dụng. Thà sinh đứa con gái còn hơn. Con có thể đổi chút tiền lễ cưới. Nói xong liền đi ra ngoài cửa. Giây tiếp theo mẹ tôi từ ngoài cửa xông vào, chạy đến trước mặt tôi, ôm lấy tôi đánh giá từ trên xuống dưới. Mắt tôi lập tức đỏ lên, nước mắt không ngừng rơi xuống. Tiểu dịch của mẹ không sao. Thật tuyệt vời, mẹ tôi cũng được tái sinh. Tôi phản ứng lại, lập tức an ủi người mẹ quá kích động. Nhìn đằng sau bà ấy, thấy bà nội luôn ôm eo kêu ôi anh không ngừng. Mày muốn chết à? Mày muốn đâm chết bà già này à? Mày đúng là một tên vô lương tâm. Tôi lập tức ra hiệu cho mẹ tôi bằng mắt. Mẹ tôi cũng phản ứng lại, nhẹ nhàng nói câu: Mẹ cũng ở đây. Con không để ý. Bà nội tức giận quá, chỉ ngón tay vào mẹ tôi. Đồ tiêu lệ nhà cô, chờ Đại Giang trở về, cô đợi đó cho tôi. Trái tim tôi và mẹ tôi trùng xuống. Bởi vì cha tôi là một kẻ ngốc. Đời trước chính là ông ấy luôn nghe lời bà nội, cố kỵ bà nội lấy chết ép buộc. Nếu không cả nhà chúng tôi sẽ không có kết cục như vậy. Sau đó bà nội đóng cửa mà đi. Mẹ tôi nắm chặt tay tôi và nói với tôi: Tiểu Dịch, đừng sợ, lần này cho dù mẹ mất cái mạng này, chắc chắn sẽ đổi cha con và cái bà già đó rồi đi. Đời trước cũng là hôm nay bắt đầu mưa to. Mọi người tưởng là bão nên không coi trọng, nhưng mưa lớn lại bất ngờ rơi rất lâu và ngày càng lớn hơn. Rất nhanh đã xảy ra tai nạn lũ lụt lớn. Toàn bộ khu vực 3 tầng nhà đều bị ngập lụt, không thể ra ngoài và tìm vật tư. Mỗi ngày đều có người chết đói, một số người uống nước mưa còn bị nhiễm virus mà chết. May mắn thay, khi bố tôi vừa thấy địa khí ẩm ướt quá nhiều, mỗi ngày sau khi mở cửa sẽ chuyển một số hàng dự trữ cho chúng tôi. Nhà ở tầng 10, sau đó mặt đất tích nước, bố tôi sợ hàng hóa bị ướt, hoàn toàn ngừng kinh doanh, chuyển tất cả mọi thứ trong siêu thị về nhà, cho đến khi lũ lụt dâng lên. Nhà tôi có rất nhiều vật tư, miễn là gia đình 4 người chúng tôi sử dụng bình thường, 2 năm chắc chắn không thành vấn đề. Nhưng lúc này bà nội lại cầm một con dao làm bếp chặn ở cửa phòng. Bắt đầu từ hôm nay, vật chất trong nhà do tôi phân phối, để tránh một số người ăn uống bừa bãi và lãng phí tài nguyên. Lúc đầu, mỗi bữa chúng tôi được tặng mỗi người một ổ bánh mì và một chai nước, nhưng dần dần càng ngày càng ít đi, biến thành một cái bánh mì, một chai nước một ngày, lại thành nửa ổ bánh mì, 3 người một chai nước. Cuối cùng, mỗi ngày bà ta đều cho chúng tôi mỗi cái bánh quy. Dù sao thì mấy người cũng ở nhà mỗi ngày và không làm gì cả, không tiêu thụ calo thì không cần ăn. Mấy người trẻ mấy người chỉ biết lãng phí. Muối bà già đã ăn, nhiều gạo hơn các người đã ăn. Nghe tôi nói luôn đúng. Con nói xem khi nào thì thiên tai này sẽ kết thúc. Không ai biết cả, không bằng dựa vào tiết kiệm. Cả gia đình ta sẽ sống lâu hơn. Sau đó tôi sắp chết đói đến nơi. Bố tôi muốn đột nhập vào lấy thức ăn. Bà nội tôi cố ý đã rạch một đường trên cổ mình. Đại Giang, mày muốn nhìn mẹ mày chết trước mặt mày à? Con quên là sau khi bố con đi rồi, mẹ tiết kiệm như thế nào sao? Nuôi lớn con và em trai con. Lúc đó mẹ còn không phải chỉ dựa vào tiết kiệm. Khi con còn nhỏ, con cũng từng trải qua những ngày khó khăn. Ăn rễ vỏ cây cũng sống sót mà. Thằng nhóc này mỗi ngày ăn ít như vậy, chẳng lẽ thật có thể bị chết đói à? Thằng nhóc đó rõ ràng là giả vờ. Con không thể chiều chuộng nó như vậy. Cái này là giết chết cả nhà chúng ta sau này. Bố tôi vẫn muốn đi qua. Bà nội cầm dao làm bếp. Đại Giang, nếu con lại đây. Tôi chạy ra khỏi nhà và nói với mọi người, nhà tôi có vật tư. Đến lúc đó một mình con thực sự có thể bảo vệ ngôi nhà này. Bảo vệ hai mẹ con họ chưa? Bố tôi hết cách rồi, chỉ có thể quỳ trên mặt đất cùng mẹ tôi cầu xin bà ta. Không được, cho dù thằng nhóc lười biếng không còn nữa. Cho tận thế qua rồi mới cùng Tiêu Lệ sinh thêm một đứa nữa. Trời còn đất còn. Con sợ không có con trai sao? Trong bài độc thoại của bà nội, tôi chút hơi thở cuối cùng. Sau đó mẹ tôi ôm tôi cũng khóc ngất xỉu. Không lâu sau cũng mất. Và bố tôi đã cố gắng gượng hơn ngay chúng khi tôi ông ấy sắp chết. Thấy bà nội ăn bánh mì, đưa nhà chú nhỏ vào. Đời này, tôi nhất định phải đuổi 4 bà già này đi trước. Đại Giang à, con đã về rồi. Con mà không quay lại nữa, tôi sẽ bị hai mẹ con này giết chết. Nhìn eo của tôi này. Con dâu của con thật tàn nhẫn. Vừa cố tình đâm tôi vào khung cửa. Nhìn xem, tôi đau hết cả người. Tôi và mẹ tôi cứ nhìn chằm chằm vào mắt ông ấy, không giống như trước đây, mắng mẹ và tôi trước mặt bà nội, sau lưng lại xin lỗi chúng tôi để dỗ dành chúng tôi, mà là cứ không nói một lời, nhìn chằm chằm vào bà nội. Bên ngoài trời mưa to quá,
Tôi thấy mọi người đều đang cướp đồ tiếp tế, cũng không biết bên em trai thế nào rồi. Con nói gì? Bà nội của Nhiên bị chuyển rời sự chú ý. Tôi cau mày nghi ngờ. Hôm nay không phải là ngày 13 tháng 12 năm 2525, mới là ngày đầu tiên mưa to, mọi người đều không coi trọng. Sao có thể có người cướp đoạt vật tư? Vậy nhà em trai con thì phải làm sao? Đại Giang à, con mau gửi cho nhà họ Tí đồ đi. Không phải con vừa đi nhập hàng sao? Bố tôi gật đầu. Bà yên tâm, tôi chắc chắn sẽ không quan tâm nhà em trai tôi. Tôi dự định gửi tất cả hàng đến nhà em trai tôi. Bà không yên tâm em trai tôi thì cùng đi đi. Vừa vặn thời gian trước bà không phải nói là nhớ Hạo Hạo sao? Mưa lớn, trường học đóng cửa. Bà đến nhà họ cũng ở vài ngày đi. Chờ mưa tạnh rồi tôi sẽ đến đón bà. Bà nội của Nhiên động tâm rồi, cười và nói với bố tôi. Vẫn là con nghĩ chu đáo. Vậy tôi sẽ đi lấy vài thứ. Chúng ta mau đi thôi. Bà nội về phòng thu dọn đồ đạc. Gia đình ba người chúng tôi nhìn nhau. Vẫn là tôi hỏi bố tôi trước. Có phải bố cũng trùng sinh rồi không? Bố tôi cuối cùng cũng lên tiếng, trực tiếp quỳ trên mặt đất, tự tát mình mấy cái. Tiểu Lệ, Tiểu Dịch, là bố không có não, là bố vô dụng mới hại hai người. Bố đáng chết. Các con yên tâm, cả đời này không ai có thể hại gia đình chúng ta nữa. Nói xong bố tôi liền xoa nước mắt đứng trên lên mặt. Bà nội lấy một cái vali lớn đi ra. Tôi và mẹ tôi nhìn nhau, không nói gì cả. Bà ta chạy lấy đồ trong nhà đi cho nhà của chú nhỏ. Sau đó bố tôi giúp bà ta đưa đồ. Sau đó quay lại. Bố thuê một căn nhà bên kia đường. Mật khẩu là sinh nhật của Tiểu Dịch. Hai người đi xem trước đi. Sau khi bố quay lại, bố sẽ từ từ chuyển nhà qua. Mẹ và tôi đến nhà mới với chìa khóa. Bởi vì nhà ở bên đường, có thể nhìn thấy siêu thị của nhà chúng tôi. Sau đó mưa càng lúc càng lớn. Bên ngoài tối đen, thỉnh thoảng có sét đánh. Tôi ở cửa sổ, thấy bố tôi lái xe tải, quay trở lại cửa siêu thị, vô cùng dễ thấy. Dán nhãn tạm ngừng kinh doanh rồi trở lại nhà. Sau khi trời tối, ba chúng tôi bắt đầu chuyển đồ. Phải mất 3 đêm mới chuyển xong. Anh đặc biệt thuê nhà ở đây. Ở đây không chỉ gần siêu thị, tiện mua đồ. Và khu phố này, để bảo vệ tài sản và sự an toàn của chủ sở hữu, vật liệu sử dụng khi trang trí đều là tốt nhất và cứng nhất. Trong trường hợp người giàu bị cướp hoặc trốn thoát, ngay cả cửa sổ này cũng chống đạn. Như vậy chúng ta cũng không cần sửa chữa nhà cửa nữa. Tiếng động quá lớn, nó sẽ thu hút sự chú ý của người khác. Bây giờ chúng ta lén chuyển vào. Đừng bật đèn vào ban đêm, người khác không thể phát hiện ra. Ở đây đã có người thuê rồi. Chúng ta ở đây là tầng 4 trên cùng. Tôi nhìn tầng trên cùng rồi, vẫn chưa có người ở. Chờ đến lúc đó bắt đầu mất điện, mất nước. Khi không thể xử lý ô nhiễm bài tiết, chúng ta sẽ lên mái nhà để xử lý. Sau đó chúng tôi lại đi mua riêng một ít dao, mấy đồ phòng vệ, chống trả, kính viễn vọng và những thứ tự vệ và các loại thuốc, vitamin. Sau đó không ra ngoài nữa. Mưa lớn bên ngoài đã liên tục hơn 10 ngày rồi. Hệ thống thoát nước của thành phố đã quá tải. Mặt đường bắt đầu bị ngập. Người dân thường lúc này mới nhận ra không đúng, bắt đầu ra ngoài trong mưa để tìm kiếm vật tư. Tin tức truyền hình, tất cả đều là tin tức các siêu thị bị mua hết. Đúng lúc đó, bố nhận được điện thoại của bà nội. Bố không muốn nhận, nhưng tôi nghĩ chúng ta vẫn phải làm bình ổn. Bà nội và chú nhỏ ở nhà, mặc dù bây giờ đi lại không thuận tiện lắm, nhưng vẫn có thể ra ngoài. Nếu họ đến đây ngay bây giờ, nếu la hét khắp nơi, điều này sẽ cho người khác biết chúng ta có rất nhiều đồ tiếp tế, chúng ta chuyển đến đây. Nhưng không phải hoàn toàn không ai biết. Giống như nhân viên bảo vệ ở cổng cộng đồng và trung gian bên trong, thật sự là một mối nguy hiểm tiềm ẩn. Trung gian thì không sao vì không sống ở khu vực này, nhưng phải đề phòng. Ba của con khi làm loạn họ có thể nghe thấy. Nói xong, bố tôi kết nối điện thoại, lập tức truyền đến giọng nói gián điệp của bà nội. Đại Giang à, con nhanh chóng chuyển đồ của siêu thị đến đây nhé. Chúng ta sắp ăn hết mọi thứ ở đây rồi. Em trai con và mẹ đang chết đói ở đây. Bố tôi không nói gì, giọng bà ta to hơn. Ta đang nói chuyện với mày đó, mày có nghe không? Chỉ những thứ mày gửi lần trước không có tác dụng gì cả. Mày gửi thêm một ít rau củ và đồ ăn chay đến đây. Mẹ ơi, những thứ này sao đủ? Nhà anh ấy, họ chỉ có 3 người, không ăn được nhiều. Mẹ bảo anh mang hầu hết hàng hóa trong thành phố đều chuyển đến chỗ chúng tôi. Tiểu Quyên nói đúng. Mẹ, dù sao cũng phải giao qua đây. Chỉ cần gửi đủ một lần, để tránh sau này đường không dễ đi, cũng đỡ cho anh ấy. Tôi gần như bị chọc giận. Mẹ là bị bọn họ mặt dày không biết xấu hổ, tức giận vô cùng. Bố giơ tay lên ra hiệu cho chúng tôi không phát ra tiếng. Mày có nghe không? Đại Giang, mày xem em trai mày đều nghĩ tốt cho mày. Con sẽ gửi đồ cho mẹ ngay lập tức. Điện thoại cúp máy, mẹ tôi không nhịn được. Trương Đại Giang, tôi tưởng anh đã chết một lần. Không ngờ anh vẫn còn ngu như vậy. Con muốn hiếu thuận nữa à? Đưa đồ cho gia đình em trai anh, bỏ đói hai mẹ con chúng ta thì anh sẽ vui vẻ à? Tôi nói với anh, đừng nghĩ tới chuyện đó, trừ khi tôi chết. Nếu không anh đừng mong truyền một thứ gì qua đó. Tiểu Lệ, em nghĩ gì vậy? Tại sao anh sẽ trở lại như vậy? Cho dù anh có chết, họ cũng không thể lấy thêm chút nào từ chỗ anh. Em yên tâm. Cả đời này ngoại trừ em và Tiểu Dịch, sinh tử của người khác đều không liên quan đến anh. Cái người vì ân sinh thành đã chết ở kiếp trước từ lâu rồi. Vậy ý lời của anh trên điện thoại là gì? Đây không phải là Tiểu Dịch nói phải ổn định bà ta trước sao? Đừng gấp, anh sẽ có cách chỉnh bà ta. Sau đó, bố tôi bắt đầu nấu ăn. Những thực phẩm tươi này
Rau quả đều không thể để lâu. Tiểu Lệ, Tiểu Dịch, hai mẹ con hai người mau ăn một bữa no nê đi. Sau này chỉ có thể ăn một ít vitamin tổng hợp bổ sung thôi. Trong thời gian này có thể ăn, chúng ta sẽ ăn nhiều hơn trước, nuôi dưỡng cơ thể của mình cho tốt. Sau khi ăn uống, tôi đi mua rất nhiều sạc dự phòng công suất cao, thay phiên nhau sạc đầy. Bên trong phía sau đun nước nấu cơm sử dụng, tủ đông, điều hòa không khí, những thiết bị tiêu thụ thì điện không kể đến đến nữa. Chưa kể, chúng cũng sẽ tạo ra tiếng ôn để người khác phát hiện. Mẹ thì trong 10 mấy chậu hoa mới mua, trồng các loại rau hoàn toàn không ăn rau, chỉ dựa vào bổ sung vitamin là dễ bị ngộ độc mãn tính, tinh thần cũng không chịu nổi. Bố tôi khóa cửa cầu thang bằng dây xích, cũng gia cố mấy thanh sắt. Sau khi mất điện, thang máy không thể sử dụng được nữa. Chặn lại đây, nó có thể làm giảm khả năng bị đột nhập vào tầng này. Bận đến tối, điện thoại như đòi mạng của bà nội lại gọi đến. Bố cố tình đi đến bên cửa sổ, mở cửa sổ ra một khe. Tiếng mưa bão bên ngoài lập tức truyền vào. Lúc này mới kết nối điện thoại. Đại Giang, con đã đến chưa? Sao lâu vậy? Mẹ, tôi không cố ý chuyển thêm đồ cho mấy người, chỉ là hơi muộn mà thôi. Được rồi, vậy con đã đến chưa? Cháu trai con đang chết đói rồi đây. Ba ơi, con đói. Con muốn ăn lẩu tự làm nóng, muốn ăn xúc xích, muốn ăn sầu riêng. Đúng là biết ăn. Chỉ khi nào ăn đêm mình mới ăn những thứ này. Mẹ à, tôi cũng muốn nhanh đến, nhưng nước này quá sâu. Chiếc xe nhỏ hỏng này của tôi vừa lái ra ngoài vào nước thì tắt máy. Bây giờ làm thế nào để khởi động đều không khởi động được cái gì. Vậy thì phải làm sao? Anh ơi, sao anh không cẩn thận như vậy? Tôi thấy bên này chúng tôi cũng chỉ bị ngập một chút lái nước. Qua đây cũng không sao đâu. Anh không thể lái xe chậm hơn sao? Bố hừ lạnh, giọng nói vẫn rất chân thành. Không phải tôi đang vội sao? Hơn nữa chỗ các người và chỗ chúng tôi là hai khu vực, có lẽ mưa không rơi nhiều như chỗ tôi. Đừng lo lắng, tôi sẽ đi sửa xe ngay bây giờ. Bên các người nếu nước đọng còn chưa sâu, tự mình ra ngoài mua chút đồ tiếp tế trước đã. 2 ngày nữa, tôi hứa sẽ gửi đồ cho mấy người. Bảo chúng ta tự tiêu tiền, đi mua đồ. Anh nói lời này không thấy ngại à? Trong nhà có đồ, dựa vào đâu bảo bọn em đi mua? Mà hơn nữa đồ còn rất đắt. Anh cũng biết điều kiện gia đình nhà chúng em, hơn nữa mẹ cũng ở đây. Nhiều hơn một miệng ăn đó. Bố tôi nghe lời này, tức muốn xông khói. Một bà già có thể ăn được bao nhiêu, mà mấy năm nay mấy vật tư cũng chuyển đến nhà họ. Sau đó khi hơi thở dần ổn định, đây cũng không phải là không còn cách nào khác sao? Các em thiếu tiền thì anh sẽ chuyển qua một ít. Khi nghe chúng tôi sẽ chuyển tiền qua đó, bọn họ lập tức đồng ý. Đại Giang à, vậy con phải chuyển nhiều chút. Bây giờ mua đồ đắt lắm. Em trai con, áp lực của họ lớn. Sau khi cúp điện thoại, cả nhà chúng tôi đều ngồi ở trên sofa không nói câu gì. Rõ ràng biết họ không biết xấu hổ như vậy. Đến lúc này rồi còn muốn chuyển tiền cho họ. Không sao đâu, bây giờ tiền chỉ là một con số. Cho dù họ có nhiều hơn, không mua được vật tư thì cũng như không. Không cần thiết phải khiến bản thân tức giận như vậy. Nhưng bố rất tức giận. Kiếp trước họ có thể sống hết cả nửa đời người. Khi bên ngoài tai họa ập đến, lên cơn đói khát, mới làm ra những hành xáo vụng trộm như vậy. Cho thấy lúc đầu họ muốn mua vật tư để tích trữ, nhưng họ vẫn luôn muốn vơ vét của nhà chúng ta, còn muốn chúng ta lấy hết đồ của siêu thị chuyển cho họ. Họ chính là muốn cả 3 người nhà chúng ta chết đói. Vô cùng nhẫn tâm, như này tốt mà. Họ bất nhân thì đừng trách chúng ta bất nghĩa.